Chị yêu người Việt vì chị yêu đất nước Việt Nam rồi. Chính vì thế mà chị cũng rất là ấn tượng khi mà được làm nhiều ở nhà hàng Việt Nam ấy. Chị có thể nói rằng là những cái bữa tiệc chị không thể quên được. Bởi vì chị làm việc với database, với tổ Hotis, tất cả các đại sứ. Không một đại sứ nào không biết đến Madame Hà, Madame Nhung. Kinh nghiệm của chị nếu mà có đi ra nước ngoài thì học, tiếp nhận những cái gì mà mình học để mình mang về, nhưng mình phải để lại ấn tượng. Nếu không có đam mê, không có yêu nghề, không thể phục vụ. Vì mình không phải phục vụ họ đâu, mình phải yêu cái nghề của mình, tận tâm và chân thành. Vì phục vụ đừng có kiểu cười một cách gọi là cười phải cười thoải mái, cười chân thành. Cười mà thảo mai khách biết ngay. Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel in Vietnam, nơi ghi lại những hành trình đầy cảm hứng của những nhân vật thành công trong ngành khách sạn. Khách mời của chúng ta hôm nay là hai chị rất đặc biệt, đã từng làm ở Metropole, khách sạn Thống Nhất ngày xưa. Và rất may là hôm nay rất bận nhưng lại tôi mời được hai chị đến đây để nói chuyện. Xin chào chị Bảo Hà, chào chị Nhung ạ. Xin chào Khánh. Chào Khánh. Em phải nói là chào các chị, mới đúng hơn đúng không? Vì tiền bối của em mà. Mình cũng rất là vinh dự được đồng hành cùng với Khánh trong cái chương trình này. Được ôn lại những cái kỷ niệm mà thời chị em mình cùng với nhau. Bao nhiêu năm bây giờ gặp lại, chúng mình vẫn như thế. Và cũng như tự nhiên Khánh nói về câu chuyện đó, nên là Bảo Hà với Nhung là hai người mà cùng nhau xuất phát điểm và cho đến tận bây giờ cũng vẫn cùng nhau trên mọi bước đường. Cặp đôi này như là song sinh đúng không? Tại vì các chị là toàn giữ vị trí quan trọng ở Metropole, nhưng lúc thì chị Nhung giữ vị trí quản lý này thì chị Hà lại giữ quản lý chỗ khác, mà sau lại đổi ngược lại. Đúng rồi. Cho em nghĩ rằng là trong hôm nay mình nói chuyện nó cũng sẽ rất thú vị, có những cái hay của nó. Đúng rồi. Thực ra thì Metropole, chị với Nhung là người xây những cái nền móng như kiểu nhà mình xây cái móng thì bọn chị là những người xây móng từ cái thời kỳ đầu. Nghĩa là được training đầu tiên với những cái nghề luxury hotel mà với Accor mà kết hợp đầu tiên là được những người được đầu tiên được training. Cho nên cũng rất là hay, nhưng mà được nhận ra những cái điều mà cảm thấy là mình may mắn. Các chị có nhớ những buổi đầu tiên là chị em mình vào phỏng vấn này xong đi training đúng không? Đúng rồi. Chị có nhớ không? Khách sạn Dân Chủ. Đấy, tại khách sạn Dân Chủ đứng xếp hàng, xong tự nhiên cái cảm giác mình đã làm khách sạn rồi, nhưng sao lại phải đi phỏng vấn? Xong rồi lại gặp những cái người mà người ta mới đến khách sạn, mới đến Việt Nam, xong người ta lại phỏng vấn mình để vào một bước đi làm khách sạn. Và cái nghề FB mình đã làm 11 năm rồi. Lúc ý là tụi chị là cũng là 11 năm ở khách sạn Thống Nhất. Cho nên cảm giác rất là tự tin ấy, nhưng không sợ. Nhưng mà vì cái vốn ngoại ngữ lúc ý mình trong trường du lịch cũng đủ thoải mái để mà có thể thoải mái giao tiếp. Cho nên là tuy là cảm thấy cũng hơi có một cái gì đó mà mới, nhưng mà rất tự tin. Thế còn chị Hà thì sao? Chị thì khi mà phỏng vấn ở Dân Chủ ấy thì vì là thời mở cửa, chị biết là khách sạn Thống Nhất là đóng cửa, cho nên là bọn chị làm như thế là 10 năm Nhung nhỉ? Cho công ty du lịch Hà Nội, khách sạn Thống Nhất. Và khi đóng cửa thì mình biết là khách sạn chuyển mình. Và chuyển mình thì chắc chắn là phải cái tầm nhìn ra thế giới, thì mình happy để mình đi tuyển để mình vào một cái doanh nghiệp mới với người nước ngoài. Cho nên là không có cái gì là phải rất là vui và rất là phấn khởi để đi vào một cái khách sạn mới chuyển mình. Thế hai chị ngày xưa mà khi làm ở thời Thống Nhất ấy, thì các chị là làm cái gì? Mình cũng vẫn làm nhà hàng. Hai bạn với nhau cùng đều cũng, làm nhà hàng. Cũng đổi suy đáp như thế, cũng là khi thế này cũng là nổi tiếng ở Thống Nhất đấy. Nổi lắm. Bây giờ vẫn nổi mà xinh lắm. Thì là hồi đấy nhá, cùng vào trường du lịch ấy, thì là gọi là trường du lịch Việt Nam. Và những cái năm vào trường du lịch Việt Nam ấy thì những năm 76 là những sau chiến tranh, và năm 1976 thì chỉ biết là đấy là trường du lịch Việt Nam. Và những năm đời ấy thì với khách sạn là nghề của ngành an ninh. Đó, nó là gọi là trường TK 5172, có nghĩa là chỉ tuyển những con em trong ngành công an thôi. Cho nên tụi chị cũng chỉ nghĩ là mình vào một nghề khách sạn mới hơn so với ngành công an, nó sẽ mở hơn. Thế là vào học trường du lịch. Cho nên tại sao mà chị nói là khi mình được đi phỏng vấn với Accor Metropole ấy, mình cũng những câu hỏi của họ mình cũng không thấy ngỡ ngàng, bởi vì cái trường du lịch Việt Nam đã dạy rất cơ bản.
các món ăn Pháp, cách phục vụ đúng kiểu người Pháp. Đấy, cho nên tụi chị cũng thấy rất là thoải mái, nhưng nó có cái khác nhau về cái cách appearance và cái attitude. Đặc biệt thay đổi từ cái hệ bao cấp và sang cái hệ mà service một cách đúng kiểu service chuyên nghiệp, kiểu Pháp hơn. Nó khác nhau ở chỗ nào Đỗ Khánh biết không? Hồi đấy tụi chị còn phải ngỡ ngàng cơ. Em là có phải dân F&B chị đâu làm sao mà biết được. Vì cái hồi đấy thời bà Hà với Nhung mới vào và ra trường năm 78 tại lại làm khách sạn Thống Nhất Hà Nội, bây giờ là khách sạn Metropole. Thì những năm ý vào và trẻ và xinh nhất thì làm với các bác ở trong tổ Food and Beverage nhá, vừa trẻ vừa xinh nhất, nhưng chỉ khách sạn Thống Nhất hồi đấy chỉ tiếp những khách nước ngoài thôi, khách Việt Nam không có nhá. Và các sứ quán xung quanh vào, và cái nguyên tắc của các bác dạy chúng tớ ngày ý là như nào nhỉ? Không được cười với khách. Thế à? Ra order khách phải nghiêm. Nghiêm. Các bác bảo chứ tụi cháu mà ra cười với khách là khách người ta tưởng là cháu thích nọ đấy, và họ sẽ thích nọ thế kia. Nó có cái sự khác. Đấy là cái khác. Và sau cái buổi training sau đấy là cứ phải cười với khách, phải niềm nở với khách, phải tỏ ra sự thân mật và chân thành với khách. Đấy là cái sự khác biệt. Sau mà bắt đầu là tụi chị update lại những cái mà gọi là cái gì lại gọi là mới, cái gì gọi là thay đổi, cái gì gọi là luxury. Thế chị thấy có đúng không? Và lúc ấy chị phản ứng như thế nào? Chị thì thấy là trước kia mình đã cười rồi, nhưng mình bị ghim lại. Tại sao lại không được cười? Mình wonder thôi. Nhưng vì là mình nhân viên mới, mình mới ra trường mà các bác tổ trưởng lại dạy như thế, về theo một cái cơ chế an ninh mà. Làm việc xong còn phải báo cáo, chứ không phải bỗng dưng là cứ làm như thế đâu. Thế cho nên là cái đó là cái đổi thay lớn nhất mà tụi chị phải cập nhật một cách nhanh chóng về cái mà service của luxury là như thế nào. Đó. Chị nói là nhanh chóng, nhưng bọn chị mất bao lâu để thay đổi và bao lâu để thay đổi và cười được? Thoải mái luôn nhỉ? Lúc đấy mình như kiểu là mình bị kìm hãm. Như là bị kìm hãm và bây giờ mở một cho nên lại càng như là ngôi sao ấy. Và lúc đầu tiên của Metropole đúng không? Này, nhưng mà ngôi sao thì em nhớ chị Bảo Hà là hình như không biết có phải ngày xưa sinh không nha, chị được sang Nhật đúng không? Chị đi nhiều lắm, chị đi nhiều nước, tại vì là chị ngày đấy chị là Bolio Restaurant Manager, cho nên là các ông đại sứ đều biết đến Madame Hà. Và chị được ông bà đại sứ de Gaulle Pháp là cho đi một vòng châu Âu và học ở trường La Rochelle về quản lý. Trường La Rochelle. Thế còn chị đi Nhật chị đi Nhật là khi Thống Nhất đóng cửa. Khi Thống Nhất đóng cửa thì hồi đấy là du lịch và văn hóa là cùng một bộ. Thì ông bộ trưởng Trần Hoàn là có cho chị đi Tokyo tổ chức một lớp cho nhưng mà lại không phải về văn hóa, giới thiệu văn hóa về văn nghệ. Chị có thể đánh đàn bầu, chị học 3 tháng đàn bầu, đàn xanh sứa, rồi múa Tây Nguyên ở tại Tokyo cùng với nghệ sĩ piano của nước mình ấy, là anh nghệ sĩ piano nổi tiếng đấy. Thì là bọn chị biểu diễn ở nhà hát lớn ở Tokyo để lấy cái tiền từ thiện cho trẻ mù ở Việt Nam. Thế thì đấy là giữa cái Thống Nhất và cái Metropole chị cũng được lucky. Thế bạn chị có được đi không? Không, chị thì đi xấu hơn à? Khác. Bởi vì lúc ý, năm ý thì Hà lại có một cái nhóm gọi là bên du lịch Hà Nội ấy, tuyển để có một nhóm đi cùng với Sở Văn hóa để biểu diễn nghệ thuật của ngành du lịch. Đó. Thì còn tụi chị thì cùng nhau là năm 2000 là đi sang training ở Pháp, ở trường La Rochelle đấy. Thì là vào một cái trường du lịch tân tiến nhất của Pháp đợt ý, và kết hợp với Alliance Française đấy để cho những khối nói tiếng Pháp. Thì cái trường vào trường du lịch ở bên đó là một cái sự kiểu như là mình ngỡ ngàng luôn ấy, bởi vì cái trường du lịch của ta từ những năm 2000 như thế mà trường du lịch nó không như trường du lịch của mình đã học ở Việt Nam, mà nó là như một khách sạn. Đó, khi người ta mở trường như thế là mỗi một nhân viên vào bộ phận nào thì được học đúng như thế, nhưng là nó là quy mô và mô hình của một khách sạn. Để lúc đấy hai chị đi cùng nhau luôn à? Đi cùng từng đợt một chứ. Em nghĩ là cùng đợt, tại vì các chị đang giữ vị trí rất quan trọng. Chị là đi người đầu tiên. Đúng rồi. Không, đi theo đây là hiệu trưởng. Mà chị nhớ mãi này, cái trường du lịch đấy nhá. Khi chị sang đợt đầu tiên thì ông Chauvelay đã quá happy rồi. Bởi vì sao? Hết cái chương trình học về quản lý, chị mới bảo mình chỉ là học viên thôi, chị bảo tôi muốn đứng lên lớp một tiết.
và chị Đình lên lớp, sau đó chị bảo là chị tự tin, xong sau đó chị lại bảo là bây giờ ngày mai là ngày chị mới hiền. Chị bảo là ngày mai là ngày tôi về rồi, bây giờ tôi muốn là làm Repa Vietnamien để mời tất cả các thầy giáo viên. Repa Vietnamien là nói với các bạn có nghĩa tiếng Pháp, có nghĩa là các món ăn Việt, đúng không? Một cái tray và đội món áo dài để mời các thầy trong trường. Nhưng mà chị mới hiền đi siêu thị thì lại làm thành 30 suất. Thế là chị bảo là bây giờ có 12 thầy cô giáo, bây giờ ở dưới downstairs là cái restaurant thì bây giờ mày bán đi. Thế là bán một cái xe du lịch là vào ầm. Thế là ông Candor tổng giám đốc đây này, Madama về ngay Christmas. Mà không, Chevrolet bảo không, bà ở đây bà mở nhà hàng Việt Nam rồi, bà bán cho tao rồi. Cho nên là đi mỗi một nơi chị có một cái kỷ niệm và chị học được rất là nhiều. Sau đó thì ông ấy happy quá và đợt sau mới là Nhung, ông cho đi một vòng châu Âu, Luxembourg cái thứ, đi một vòng châu Âu, vì ông ấy thấy happy thế. Cho nên là chị cũng thấy rằng là bọn chị cũng hết yêu nghề, nhưng mà nghề cũng cho bọn chị nhiều. Nhưng khi các chị mà sang học bên đấy thì các chị thấy là bên La Rochelle, trường đào tạo du lịch có khác nhiều lắm mà các chị học ở Việt Nam không? Về cơ bản nội dung ấy, nếu mà về rất nghề là đúng nhá, kỹ năng như nghề ở Việt Nam thì nhỉ? Đúng như trường du lịch. cho nên không ngỡ ngàng về cái nhưng cái mô hình hoạt động mô hình khác. Thôi, cái mô hình và cái khác. cách các thầy giáo dạy đương nhiên là phải khác, bởi vì các thầy giáo nó sẽ đi đúng về cái chuyên môn đó, và người ta rất cho sinh viên mở để mà tự sáng tạo, đưa ra những học nhóm như bây giờ đấy, đưa ra những nhóm để mỗi nhóm đưa ra được những cái cách làm việc nhưng mà theo một cái quy chuẩn nhất định. Cho nên theo như đúng trường du lịch Việt Nam thời bấy giờ nhá, thì tụi chị được học đúng như thế đấy. Chà, hay nhỉ. Mà em thấy là cái hay nữa là bây giờ chị Bảo Hà này đi training đào tạo mọi người này, thế chị có áp dụng những cái mà technique chị học ở bên Pháp không? Hoặc nhưng mà lại thế này, chị kết hợp giữa cái training của Accor chứ nhỉ? Chị đây này, cái quyển mà tụi chị đây nhá. Bây giờ thì thực ra đấy, tụi chị đây nhá, được học ở Metropole là hay ở chỗ này này. Mỗi manager từ supervisor trở lên là đã có quyển gọi là Passport Accor Training. Có nghĩa là sau những bao nhiêu khóa training này đã được các trainer ký vào đây. Từ quốc tế là bà Madame Mitsuchit là người trainer đầu tiên, thầy giáo đầu tiên của các chị, ấn tượng lắm. Thì các thầy giáo sẽ ký vào đây, và từ quyển passport này tụi chị có thể đi các nước nếu có cơ hội. Mà ví dụ nhỡ, đây là chị lấy chồng Việt Nam nhé, nếu mà chị nhỡ lấy chồng người nước ngoài, chị sang Pháp chẳng hạn, là chị có thể xin việc Accor rất là dễ dàng, dựa vào cái passport đã được. Thế chị thích Tây hay thích ta? Chị thì lại nghiêng về người Việt rồi, chị yêu người Việt vì chị yêu đất nước Việt Nam rồi. Chính vì thế mà chị cũng rất là ấn tượng khi mà được làm nhiều ở nhà hàng Việt Nam ấy, Spy Garden của Metropole ấy. Này, nhưng em phải chỉnh lại nhé, chị nói bà Mitsuchit là của bọn chị, không phải của bọn chị đâu. Nói chung, có nghĩa thầy giáo chung, người trainer đầu tiên của chúng mình, tại vì là chị em mình là vào đợt đầu tiên mà, đúng không? Được bà Mitsuchit dạy mà, đúng không? Tiên đấy. Chị có nhớ là bà dạy vừa rồi chị sang một cái khách sạn của em chị ở bên Pattaya, thì chị làm trainer, chị dạy thì cũng gặp Mitsuchit. Ôi sướng nhỉ. Đấy. Chị cũng dạy 2 khóa bên đấy. Thực ra thì bây giờ chị làm dạy cho Vin nhiều hơn. Vin Group, chị vợ Vượng ký với chị nhiều hơn. Rồi những tập đoàn lớn như Fresh Garden, rồi là Vietnam Airlines mặt đất. Bây giờ chị cứ đi nhiều, chị thích. Chị thích thì trong đây em sẽ phát triển sâu về cái này để chị chia sẻ. Nhưng quay lại là ngày xưa bà Mitsuchit dạy đấy, tại em nhớ là cái ngày đầu tiên chị em mình trước khi bắt đầu khai trương chính thức Metropole học một số chương trình, thì em hỏi là chị lúc có nhớ đấy là Khánh em có mà key person của Metropole đấy. Chị nghĩ rằng là chị Nhung với Mỹ Linh là cái lớp leader đầu tiên, chứ Khánh còn về sau. Ông cũng đúng không? Em học cái lớp đấy là cùng leadership và training the trainer. Leadership nhưng mà hai học trò này cũng được cô yêu ái nhiều đấy. Tận bây giờ là sao? Cứ mỗi tối học xong là dẫn cô đi ra ngoài phố hàng đào, hàng Nga, không mang tính chất hối lộ, không mang cho tính chất hối lộ, nhưng mà phải nói là có một sự rất là phục và cảm thán thực sự cô Mitsuchit ấy, bởi vì cái cách cô dạy em có thấy không?
quá dễ hiểu, quá dễ hiểu, và chị học mà đầy nhiều về cái cách cô truyền cho mình về cái bài sư phạm của bà ấy. Khi học xong một buổi chẳng hạn là mình đã nhớ hết rồi, và mình đã làm thế nào khi thực hành đấy mình cũng cảm thấy rất đơn giản. Cái cách mà cô truyền cho mình nó dễ hiểu cực kỳ, nhất là cái cho nên đến bây giờ các chị vẫn rất đầy năng lượng nhỉ. Nhưng mà em thích một cái là đấy, các chị sau buổi học xong đưa bà ấy đi ăn. Thực ra đấy không phải là hối lộ, đúng rồi, thôi. Mà là... thực ra đấy là cái hiếu khách của cái kiểu của người Việt Nam. Các chị đến thành công đến ngày hôm nay, nhưng một trong điều em nghĩ là vì các chị rất quan tâm đến khách, đúng không? Đúng rồi. Và các chị rất là và cái mà cô giáo cũng muốn như thế. Nếu mà dạy xong mà về xong mà chẳng biết học sinh là cô giáo ở khách sạn chả ai biết ai thì nó không hay ở chỗ rằng là mọi người không được biết đến những cái Việt Nam hồi đấy giờ. Còn đi mở cửa và đi mua bán những cái ở trên hàng ngang hàng đào, mà cô thì là một người rất là tinh tế. Khi cô đi cô trả giá rất là khéo ấy. Mình còn học được cái cách giao tiếp của cô ở ngoài xã hội cơ. Đấy, thì cái bài học training về cái appearance và attitude của cô ấy rất là hay. Nó là cái mở màn cho cái vấn đề là tại sao em nói là về cái hỏi chị về cái sự thay đổi lớn giữa cái bao cấp thời thống nhất với Accor là vì thế. Vì cái bài dạy đầu tiên của các cô là về appearance và attitude của một cái người nhân viên của khách sạn luxury là phải như thế nào. Thì cái đấy là từ cho manager là phải thấm nhuần đã thì mới đến được nhân viên, đấy thấy không? Sau khi học chương trình của bà Miss Suchit là các chương trình chung, thế còn về chuyên môn là F&B của các chị đúng không? Chị có nhớ ngày đấy sếp của chị là ai không? Đời đầu Mark Bovary. Mark Bovary. Chuẩn luôn, các chị vẫn nhớ lắm. Các chị có ấn tượng với anh ấy không? Chị thì thấy là ấn tượng với anh là một người rất trẻ, đẹp trai và sếp mê trai rồi. Rất kiểu như mình cảm thấy một con người rất là Pháp ấy, rất phăng xe ấy. Cách anh ấy nói và cách anh ấy giao tiếp khi phỏng vấn cũng thế, anh rất nhìn thẳng vào mọi người và anh không bao giờ cắt ngang khi mọi người muốn nói cái gì, và một cách rất là phăng xe là anh ấy hỏi câu hỏi rất là rõ ràng và ngắn gọn. Mà cái cách phỏng vấn đời đầu của người Pháp có thể người ta cũng là một cái gì đấy người ta chưa hiểu về Việt Nam ấy, là phỏng vấn cái chị ngạc nhiên ấy, là trong bài phỏng vấn đối với Food and Beverage ấy, thì anh ấy bao giờ cũng có một cái đầu tiên là anh đưa vài phép tính cộng, phép tính nhân, phép tính chia cơ bản để xem mình có biết làm những cái việc cơ bản hay không. Đấy. Vì là lúc ý họ mới sang Việt Nam, họ chưa biết là cái thực lực của cái nhân viên Việt Nam là như nào. Thì cái một trong những cái đấy chị thấy rất là buồn cười nhỉ. Nhưng mà lại thấy đúng. Bởi vì cái cơ bản của người food and beverage đầu tiên là phải biết tính toán, phải biết order xong cộng trừ nhân chia cái đơn hàng đấy bao nhiêu tiền, cái bill đấy bao tiền. Đấy. Sau này còn phải tổng hết ca doanh thu như thế bao nào, nhiêu đấy, food cost như thế nào nhỉ? Nhưng bây giờ có bao giờ ai phỏng vấn là mày biết cộng trừ nhân chia đâu. Nhưng mà thời đấy có thể là họ mới sang mình và họ chưa hiểu cái thực lực của cái người nhân viên ở Việt Nam là như thế nào. Thì chị đấy một cách vào cái cách anh chăm chú phỏng vấn, và sau đấy anh training cho từng tổ và đưa từng mỗi người vào một việc rất là đúng, rất hợp lý. Chị trải qua bao nhiêu đời các cái giám đốc của em chưa nói tổng giám đốc đâu mà phụ trách về ẩm thực tính đấy. lại nhé, Mark Bovary 12 người. Mark Bovary Food and Beverage Manager. Xong đến chị chưa nói assistant của Food and Beverage Manager thì nhiều rất lắm, nhiều, đi cùng gần như là gấp đôi. Em nhưng nói mà là giám đốc ẩm thực đấy. Giám đốc ẩm thực là 12 người với different cái quốc tịch khác nhau. Bunhat Thụy Sĩ, anh Bunhat là rất hay nhá. Stefan Belgium, rất nhiều. Bọn chị được làm việc với rất nhiều cái way quản lý khác nhau. Can gây nhau 12 con người tất cả. Nhưng mà chắc làm với 12 người đấy cũng có những cái sẽ rất mệt mỏi đúng không? Tại mỗi người một kiểu đúng không? Tại vì hôm nay mình không nói xấu mọi người đâu, nhưng mà không nói xấu, nhưng mà chia sẻ thôi. Các SOD Food and Beverage đều là tuyệt vời. Bởi vì tại sao người ta cũng thay đổi như thế? Tại sao ở Việt Nam mình cứ một ông giám đốc ở một tổ này cứ mãi mãi không được? Food and Beverage là SOD là phải thay đổi. Vì mỗi người mang đến một cái concept mới, mang đến một cái nguồn gió mới, và mang đến một cái kiểu quản lý mới đúng rồi. Để cho các chị lại update.
lại thay đổi, và khi đến người ta không bảo người ta thay đổi theo cách họ nhá. Người ta hay cái là người ta hỏi là mình muốn gì, mình đề xuất cái gì để người ta nghe ngóng, và người ta sẽ làm cân bằng những cái người ta muốn thay đổi, và cùng với mình cùng lại đưa ra những cái concept mới. Đấy thì nó những cái manager mới với tụi chị thì không có gì khó khăn, và tụi chị chưa bao giờ gặp khó khăn với bất cứ một SOD của Food and Beverage nào cả. Chị còn ấn tượng cơ, năm 1998 Mr. Pruhat ấy, đấy là chị lại là năm ấy chị 37 tuổi mà chị vẫn mới có thêm một em bé nữa, mà anh ấy là người rất tình cảm nhá. Anh bảo mày cứ việc sinh em bé ở nhà, chúng tao đến nhà mày để họp briefing, morning briefing. Đấy thế là mang cả đội morning briefing với chị ở dưới nhà dưới Kim Yêu một lần. Trường hợp đấy cũng là đặc biệt đấy. Đặc biệt đấy, chị cảm thấy rất là, từ đấy mình thấy cảm động đúng không? Người giám đốc mà lại mình sinh em bé mà lại xuống họp morning briefing ở dưới nhà mình, để một cách là mọi người rất nhớ mày, rất mong mày quay trở lại làm việc, và rất muốn là take care, những mọi thứ rất là ấm áp ấy. Đấy. Chị có biết rất hay là ngày hôm qua anh Pruhat vừa mới nhắn tin cho em qua Facebook nhưng em vẫn nhớ anh ấy rất tình cảm. Anh ấy về nghỉ hưu rồi, nhưng em nhớ anh ấy có một cái là anh ấy là người đòi hỏi rất cao. Đúng. Và anh là muốn tất cả sản cái phẩm gì nó phải perfect, cao cấp luôn, xịn sò luôn nhỉ. Thực ra trong 12 người thì anh ấy là manager thì bọn chị làm với Pruhat học được nhiều nhất, nhưng mà khó tính nhất đúng không? Focus 100%, kể cả Gu ở nhà, mà cái thời đấy thì em biết rồi đấy, toàn những là Putin, phục vụ Putin, toàn tổng thống thôi. Thời anh là được phục vụ các cấp cao, toàn tổng thống, cho nên là rất là phải nói focus 100%. Nhưng mà sau đấy rồi thì có đi đâu thì cũng rất là, tại vì nó đã cao cấp như thế này rồi thì bây giờ mình xuống đi đâu cũng không có vấn đề phải lo. Mà kể cả cái ông nào quản lý kia kiểu nào, nhưng mà cái nhấn mạnh của anh Pruhat tụi chị bị nhớ lâu và ấn tượng với anh lâu là vì cái cách làm đội nhóm của anh cũng hay nha. Ví dụ là trong một tháng kiểu gì anh cũng yêu cầu tất cả supervisor và manager phải một buổi đi outing ra ngoài cùng với nhau. Mà ai mà không đi ra ngoài hôm ý phải có lý do rõ ràng, chứ không phải là thích đi là đi mà không thích là ở nhà đâu. Đấy, cái cách làm của anh là together và cùng đưa nhau ra được những cái chia sẻ. Đấy, cái đó làm chị mà nhưng mà cũng dễ thương lắm nhá. Đi làm việc thì rất khó tính, nhưng mà dễ thương, ra ngoài đi dậy đi nhớ lúc hết mình party nhá, hết mình quẩy thì bà Hà bà không nhảy với tao, dỗi ngay nhá. Tao mời bà ra nhảy, bà không nhảy với tao, dỗi, cũng rất là nice. Không, em phải ấn tượng với hai chị một điều nữa. Đến hôm nay mới nói hai chị nhảy rất đẹp, rất thích. Em còn nhớ Ricardo Perang không? Trời ơi, Ricardo Perang thì chị không bao giờ nhớ được, mà không bao giờ quên được, mà mọi người lại còn bảo là du lịch, còn bảo là cặp bồ. Không phải, ông ấy rất là tuyệt vời. Chị còn nhớ sinh nhật chị, ông ấy ra cái chỗ sàn nhảy ở đây này, ông ấy bắt ông đi làm cái bánh, ông đội lên đầu mà tắt hết cả cái sàn nhảy đi. Rồi ôi, đến lúc mấy mình mà nhảy ôi dồi ôi, ông mời mình nhảy thì mình chóng mặt luôn ý. Không, nhưng mà đấy, em nhắc đến ông Ricardo Perang, đời đầu giám đốc của mình hotel, tổng giám đốc đầu tiên của mình ý, thì chị thấy ông là đúng chất Pháp 100%, sự ga lăng và cái quý tộc của ông. Em có biết rằng khi ông nằm trên giường bệnh không? Đoàn gọi FaceTime chị, thương vô cùng. Cái đời sau đợt sau lúc có cancer, ông bị cancer ấy, mà ở Pháp rồi, lúc đấy Anwar còn đang ở trong kia, chị vào chị đào, chị với cả Jerry thân về sau với Anwar, chị vào cùng với Jerry để set up cho lại sau cái đợt bão cái cho Anwar, thì lúc đấy là Perang về Pháp để bắt đầu mệt rồi. Thì nhưng mà ông ấy tình cảm lắm, như một ông bố Việt Nam. Đúng rồi. Như bố chị luôn. Em cũng rất quý ông đấy. Chị biết sau này đâu cũng mời em vào làm ở Anwar đấy mà vẫn chẳng bao giờ quên được những ngày đầu được ngồi với Khánh hôm nay. Trời ơi, bao nhiêu kỷ niệm lại ùa về hết à. Tự nhiên lại cảm thấy mình chứ còn từ ngày chị retire là 8 năm, chị gặp Nhung chắc 1-2 lần. Đúng rồi. Chị cứ đi suốt. Khánh thì càng không gặp, nhưng chỉ gặp trên cái ngã rẽ về hưu ấy thì lại cũng mỗi người một ngả. Mỗi người một con đường, tại vì cũng không chịu ngồi yên, nói thẳng thế luôn. Tại vì các chị rất năng động mà, nhưng mà các chị có nhớ được tên hết các tổng giám đốc của thời Metropole các chị làm không? Tổng giám đốc gì? Kandor, Ricardo Perang, Bozola, Mr. Bozola. Không, Bozola lúc ấy chưa là tổng giám đốc. Chưa được làm giám đốc. Phó tổng.
ai nữa nhỉ? Các chị làm với ông Frank Lafourcade. Quên được ông đấy. Trời ơi, Lafourcade là cùng đời với Bruhat à? Hình như là cùng đời với Bruhat nhà mình đấy. Em nghĩ là thời nhiều hơn là làm với anh Candor, nhưng có làm với Candor. Nhưng mà Candor chị nhớ với em là thời Candor là thời khách sạn mình khó khăn nhất. Đúng rồi. Đấy, cái thời ý là tất cả các bộ phận đều bị kiểm soát về kinh tế và không hồi đấy là bệnh dịch. Không phải Candor chưa ngày bệnh dịch SARS mà ở đấy bệnh SARS ở bệnh viện Việt Pháp. Mà mình là khách sạn mình là duy nhất được cung cấp đồ ăn một cách nhưng mà chị rất là thích Candor một giây đấy. Nhưng mà Candor là không người có nguyên tắc như thế nào, nguyên tắc rất khó tính, nhưng mà chị lại thích cái con người đấy. Nhưng mà ý là không phải mình không nói sự khó khăn của ông, mà mình nói ông là cái giai đoạn ý ông ấy lãnh đạo cái đợt ý là ông hơi bị khó, bởi vì là rất là khổ. Toàn những lúc easy toàn những lúc dễ dàng. Đúng rồi, Lafourcade là sau đấy thì rất dễ dàng mà rất may mắn, đúng là có may mắn là cái số. Xong này là trợ lý lại trợ lý lại là anh Survey, có khi cũng thân với em ấy đúng không? Survey thì cái thời đấy thì một thời, nhưng mà em đang muốn nói chuyện với Candor một chút này. Em cũng rất nể phục ông ấy. Ngày xưa ông ấy cũng một thời gian mà ông cho em lên bờ xuống ruộng, nhưng em cũng vượt qua được và ông rất quý em. Nhưng tại ý em muốn nói, tại em nhìn thấy quyển sách lịch sử Metropole, chị biết không? Metropole có một quyển lịch sử ngày hôm nay, đấy là ông Richard Candor đã khởi xướng để xuất bản quyển sách này. Tại quyển sách Metropole và hay gọi là cái Legend of Indochina là các khách sạn xịn sò nhất mới ra ở Đông Dương và trong cái huyền thoại của khách sạn, trong đó có khách sạn Oriental Bangkok và khách sạn Raffles ở Singapore. Nhưng em rất thích quyển sách Metropole này, có nhiều thứ. Một là không kể, nhưng mà em cũng là người đóng góp rất nhiều cho nội dung của quyển sách, làm với anh Andre Augustin. Em là người cung cấp rất nhiều thông tin về ông Lafourcade. Lúc ấy em luôn kề vai sát cánh với anh Augustin. Đúng rồi, để tại làm vì làm cái này em vào Thư viện Quốc gia, em liên lạc với rất nhiều các khách hàng rồi các nơi để nó cung cấp tài liệu cho cái mà trong quyển sách này có cái menu cũ của ngày xưa cũng được in trong này. Nhưng một cái rất thích nữa là có chị Bảo Hà và chị Nhung trong quyển sách này. Làm sao lại quên được hai hoa hậu này. Đây. Đúng không? Đây. Sela, Stesuli. Đấy, một thời thanh xuân của chúng tôi ở đây. Năm Ý vào Accor là chúng tôi 31 tuổi. Vì là có 11 năm thanh xuân trẻ hơn nữa của khách sạn Thống Nhất. Thì bắt đầu vào Accor là 31 tuổi đấy. Cả hai đứa cùng 31 tuổi. Cho nên là cả cuộc đời là rất luôn đi cùng với nhau đấy. Nhưng mà trong cái buổi là của cái lịch sử quyển Metropole này ấy, có cả đợt ý mà ông Augustin là ông ấy phỏng vấn cả bố chồng chị. Bố chồng chị là kế toán của thời Việt Pháp. Đấy thì ông ấy cũng mời cả em ấy. Em là người cũng là cùng với ông ấy mời bố chồng chị đến để phỏng vấn về đấy, vì là nó ra đời là vì chị có nói trong câu chuyện khi ông nói là khi ta làm ở đây thì bố chồng ta cũng rất là happy, bởi vì là tự nhiên là có một con dâu cũng vẫn là theo nghề một khách sạn Metropole. Và thời đó ví dụ như năm Pháp Ý, bố tôi làm về kế toán, nghề kế toán, và có biết ông Giảng làm cà phê ở khách sạn đấy là cà phê, và ông ấy phát triển ra cái cà phê trứng đầu tiên của Hà Nội thì cũng xuất phát từ Metropole. Cho nên chị em mình cũng rất là tự hào, từ Metropole mình trưởng thành, mà mình trưởng thành một cách rất là đầy những cái giống như Tây nói là em còn nhớ cái giọng này nhá, chị đố em đoán này. I'm successful. Hồ. Ai nhỉ? Chị Nhung có nhớ không? Cái giọng đấy mà không nhớ à? I'm successful, Madame Ha, I'm successful. Có thể là ấn tượng. Madame Anwar. Rồi. Ấn tượng với vì mà bà mở Anwar là chỉ nói nhiều câu chuyện đằng sau khi mà có những cái tiệc thôi, chứ cũng không hẳn là đi cùng với mình. Bà mở được cái máy bay đấy, cái máy bay thành công. Chị có biết là ông Andre Augustin này vẫn hay liên lạc với em đấy. Thế cho bọn chị gửi lời thăm. Em cũng rất quý ông đấy. Cho là ngay trong cái trang sách đầu tiên bao giờ ông cũng sẽ nói đến tên em là người đã đóng góp cho quyển sách này rất nhiều.
Trong quyển sách này liệt kê đến rất nhiều các nhân vật VIP đã ở Metropole, và em nghĩ là hai chị đã có rất nhiều cơ hội phục vụ các khách đấy. Các chị chia sẻ một chút đi xem nào. Quá nhiều. Hà thì có cơ hội tất nhiều. Tất cả các cái tổng thống này, bây giờ mà Bush, ông Bush bố, Bush con là chị cũng phục vụ hết này. Putin này, rồi là các ca sĩ này, rồi Angela Jolie, rồi mình lấy cái tên Angelia là vì bà đến đây này. Tất cả những người nổi tiếng là chị cũng phục vụ hết rồi, và chị có hẳn một quyền của bản thân chị về chị phục vụ những cái người đấy theo năm tháng để mình giữ lại, mình làm kỷ niệm. Em nghĩ là sẽ có một buổi riêng nữa làm với chị, riêng các chị về các chị đã có trải nghiệm phục vụ các nguyên thủ quốc gia, các minh tinh bản bạc, những người nổi tiếng như nào nhỉ? Cũng hay chứ, đúng không? Hay chứ rồi, rất là hay. Nhiều khi nhá, đi cùng mấy cô bé người nước ngoài là cô về Julie phục vụ Putin. Thế thì ông ở tầng 6, mà cái cô bé này là assistant F&B nhá, mà lại cứ run lên, bấm lên tầng 7 xong lại bấm tầng 5, bảo mày đi đâu đây? Miss Putin là ở tầng 6. Tức là người ta luống cuống hơn mình, vì là người ta có chưa có kinh nghiệm. Nhiều khi đấy là kinh nghiệm ấy. Cái kinh nghiệm nó làm cho người ta cảm thấy không có gì phải sợ, cứ bình thường phục vụ thôi, bởi vì tất cả đều là ở cái attitude của người mà cảm nhận. Cho nên là đến hôm nay thì để lại trong mình những kỷ niệm, nhưng mà những cái quyển ảnh của mình là những cái mà mình giữ được trong cho con, cho cháu. Hai chị có biết không, em luôn luôn khi mà nói chuyện với mọi người, và nếu case study bao giờ cũng nói đến tên chị Bảo Hà và chị Nhung là những nhưng mà người em phải nhớ nói là Bảo Hà. Tại vì rất nhiều Hà ở Metropole, người ta nhầm thì chết. Chị là chị Bảo Hà là sao sáng rồi. Em hay nói với mọi người như này này, hai chị đấy là những người mà, xin lỗi nhá, nhiều tuổi nhất, nhưng các chị là những người mà được khách yêu quý nhất. Các chị nhỉ, 30 người còn nhiều tuổi hơn mình không? Nhiều tuổi là trong cái thế F&B, trong khối F&B là mình vẫn là nhiều nhất. Đúng rồi. Em trừ các chị ở bếp thôi. Đúng rồi. Mình food and beverage là mình cao nhất. F&B là những người nhiều tuổi, xin lỗi nhá, nhiều tuổi nhưng mà không già. Không, nhưng mà một cái positive rất hay là luôn luôn em nói là các chị phục vụ khách rất thích, và tất cả các nguyên thủ quốc gia hoặc các CEO, các chủ tịch các tập đoàn đều rất thích luôn hai chị này. Chị nói nghe là chị rất confident. Thời đấy nhá, chị có thể nói rằng là những cái bữa tiệc chị không thể quên được, bởi vì chị làm việc với database, với tổ Hotis, tất cả các đại sứ. Không một đại sứ nào không biết đến Madame Hà, Madame Nhung. Mà kể cả những khách quen như Mr. các thứ đến là bà cũng đi làm steak tartare, chỉ có bà thôi. Rồi tất cả những handling complaint là mình, tại vì mình đã quá là quen thuộc, phục vụ quen với cả những cái khách VIP ấy, người ta hay thích là người nào đã phục vụ ấy thì người ta vẫn muốn người đấy được đến phục vụ. Anh Candor lên tầng 6 vào phòng Putin để kiểm tra xem là Madame Hà everything ready, ready vào. Đuổi ra, mày là ai tao không biết. Đấy, tại vì sao người ta kiểm tra hết từ đồng hồ thứ của mình rồi. Đã được an ninh kiểm tra. Rồi, cho nên là tổng giám đốc hay tổng giám đốc không biết, chỉ biết là chứng minh thư của bà này và hai người này thì thôi. Đấy, thế. Cho nên là phục vụ các cái nguyên thủ quốc gia là mình quá quen rồi. Nhưng mà các nguyên thủ quốc gia đấy thì chị phục vụ mà chị gọi là gì, ấn tượng nhất, hoặc là chị có một cái gì mà để chị nhớ nhất, hoặc là bad experience hoặc good experience? Với tất cả những nguyên thủ quốc gia thì chị ấn tượng nhất là bố mẹ Bush. Ông bố và bà mẹ Bush. Sau khi bà Barbara thì tại vì là phục vụ xong thì hồi đấy còn Đức thì là phục vụ xong thì ông bà ấy rất là, khi mà đi rời ra khỏi khách sạn ấy, mà chị không phải là ca chị làm ấy, mà nhất định phải gọi chị đến bằng được, và khóc nhá, và rất là, nói chung rất là tình cảm. Và khi về trở về Accor thì chị nhớ có viết một cái letter về cái tập đoàn Accor ở Bangkok về chị. Tức là người ta đi, người ta rất là, nói chung là đấy, ấn tượng nhất là ông bố bà mẹ của Bush. Và chị cũng chụp rất nhiều ảnh với ông bà đấy. Thế còn những cái nguyên thủ quốc gia khác thì người ta không có tình cảm như người ta còn là business hết. Cho nên mình cứ thế là mình làm đúng công việc của mình thôi, chứ cũng không có ấn tượng gì lắm. Nhưng mà ấn tượng nhất là bố mẹ Bush. Ngày xưa chị Nhung có cơ hội để phục vụ các khách VIP không?
Tụi chị đấy thì chị cũng bên Ý thơ gần như là những cái bữa đại tiệc thì ở bên nhà hàng Pháp, còn bữa ăn thường ấy thì lại sang bên nhà hàng Á. Ví dụ nhà Madame Barbara là ăn riêng, khi ông chồng ăn ở bên kia thì bà lại ăn bên này. Thì tụi chị có cơ hội là giới thiệu những món nem, món bún chả ấy. Thì bên này nhà hàng Á thì mình giới thiệu những món Việt Nam. Thì là những cái cách ăn. Bà có thích mấy cái đồ Việt Nam mà mình phải hướng dẫn là cách ăn phải như thế nào thì người ta cảm thấy lý thú hơn. Ví dụ bún chả thì không thể gắp một miếng thịt mà ăn không, nó sẽ không hay, mà mình phải hướng dẫn là cho tất cả vào bát, rồi thịt, bún và rau cộng với nước mắm cùng với nhau thì để ăn cùng một lúc thì nó mới đủ vị, tròn vị thì mới hay. Đấy, thì ví dụ thế. Hoặc là tụi chị có những hôm mà đặt phục vụ Thủ tướng Nhật ăn bé, được ngồi phòng riêng ở trong nhà hàng Á. Đấy thì cũng những cái ca sĩ cũng nhiều Việt, ca sĩ nổi tiếng cũng nhiều. Còn bên nhà hàng Việt thì tụi chị lại có đi giới thiệu tinh hoa ẩm thực Việt với các sếp bếp nhà mình là chị Vân với cả chị Hải ấy. Đấy, thì là đi Ấn Độ, đi Trung Quốc, đi thành phố Xi'an, thì để cái sự trao đổi sếp giữa Accor với nhau. Thì các sếp Trung Quốc sang đây giới thiệu món ăn Trung Quốc thì mình sang Trung Quốc giới thiệu món ăn Việt Nam, sang Korea, sang Ấn Độ. Cái trải nghiệm của chị sang các nước đấy thì chị thấy như thế nào? Rồi sang các nước đấy mà giới thiệu món ăn Việt Nam, bữa ăn nào nhà hàng cũng đông chật cứng. Bởi vì mình phục vụ những cái thứ mà ngay tại trên quầy ngày đấy. Những năm Ý thì ví dụ phục vụ phở là một thứ rất là hay rồi. Nó được bày là mình làm, bao giờ mà đi ra nước ngoài mình vẫn làm 2 quầy, 2 gánh ấy. Thế xong như ở quầy buffet nhà Á ấy, thì là bánh phở các thứ như này, nước dùng như này, đồ như này thì mình giới thiệu và cho khách cảm nhận được, nhìn rồi mới ăn ấy. Rất thích. Hoặc là cách làm nem, khi bao giờ đi ra các nước mình cũng có một buổi dạy làm nem cho khách. Chị có biết nên làm không? Chị chỉ hướng dẫn cùng thôi. Còn sếp, cái đấy nhiệm vụ của sếp, nhưng chị hướng dẫn khách ăn. Đấy, hướng dẫn cách nếm thế nào. Cho nên mình là người nếm và mình đưa được cái đĩa ăn đấy, ăn như này sẽ ngon và trình bày như này mới đẹp. Thì là trước khi ăn thì phải nhìn. Thì cái đó là cái nhiệm vụ của chị. Đấy, nhưng mà chị bao giờ cũng được thử cái độ vị đó trước khi mà nhà bếp đưa ra. Vì cũng có thể các sếp là như này, nhưng mà các sếp bao giờ cũng nhờ tụi chị thử các đồ ăn Á như thế. Metropole thì hay đi trao đổi các cái chương trình ở bên nước ngoài. Đúng rồi. Nhưng đi bên nước ngoài có cũng nhiều cái mà rắc rối, phức tạp rồi, tại vì nó là một cái môi trường mới, nó một cái nơi mà mình có một cái team nó có sẵn. Đúng rồi. Thì nhưng mà em thấy tất cả chương trình nào để họ đều rất thích, rất thành công. Thì các chị là tại sao nó thành công thế, hay là cách tổ chức của các chị như nào, hoặc là chị chia sẻ một chút kinh nghiệm. Tụi chị là khi sang nước ngoài thì bao giờ chị với cả sếp cũng làm việc với nhau. Trước tiên là phải ra được menu. Menu sẽ mang sang bên Ý là gồm những cái gì, và sẽ liên hệ với bên bếp bên kia là người nào sẽ cùng với tụi chị để làm trong toàn bộ cái tháng đấy, để hai bên cùng có trao đổi cách làm binh bông nhau, là tôi nấu đồ ăn như này đưa ra menu cho họ và những cái chi tiết. Và để thành công ấy thì hai bên phải cùng phối hợp với nhau. Và sang bên đấy thì tụi chị được quyền, phải yêu cầu là được quyền là trang trí toàn bộ cái bữa ăn Việt, nó buffet Việt là như thế nào, để cho người ta nhận diện cái đồ Việt là như thế. Và cái yêu cầu marketing cũng một phần của từ tụi chị, là bên Ý phải làm thế nào để quảng cáo và đưa ra được những cái cách quảng cáo cho tụi chị biết trước, là sẽ quảng cáo như này cùng với những hình ảnh tụi chị sẽ là chân thật, là phải như thế. Tụi sẽ phải đề co như thế, giống như những hình ảnh, chứ không phải là quảng cáo một đường mà hình ảnh một cái kiểu. Thế rồi là yêu cầu cái cách set up, bàn ghế hôm Ý set up trên bàn ăn cũng phải là kiểu Việt Nam. Tụi chị mang theo những cái đĩa và riêng của mình và đũa riêng của mình mang sang để cùng set up đúng kiểu của nhà hàng Việt. Đó, thì để cho khách là rất là wow, và cảm nhận đây là đang ăn ở Việt Nam, chứ không phải là mang đồ Việt Nam sang đấy để mà nói theo cách của họ. Đấy, mình mang cái của mình sang và làm đúng những cái mà người Việt Nam kinh nghiệm để mà đi ra nước ngoài ấy, thì nó rất là kinh nghiệm thích. của chị nhá. Nhung thì là như thế, những kinh nghiệm của chị thì thường là chị ra nước ngoài là chị cũng hay đi một mình. Ví dụ như sang Hue Hin Thái Lan cũng là một mình. Thế nhưng mà một mình thì vất vả đúng không? Không vất vả, nhưng mà kinh nghiệm cho thấy rằng là mình phải biết là mình điểm mạnh gì. Ví dụ như là khi chị nhìn mình phải để lại ấn tượng 1-2
2 thứ ấn tượng thôi. Ví dụ như là chị xuống một cái nhà hàng Thái buffet thì chị thấy nó set up phải nói là lung tung lộn xộn, mà chị nhìn thấy cái đấy là không được. Thì trước khi đi chị muốn để lại một cái ấn tượng cho anh food and beverage manager, và chị bảo là ngày kia tao đi rồi, ngày hôm nay tao muốn set up lại toàn bộ. Nếu mà nice mà hợp lý thì mày keep, mày cho tao cái thằng manager của nhà hàng đi với tao 4 giờ sáng, chị đi dậy từ 4 giờ sáng. Còn nếu không nice thì mày trở về cũ. Mà chị chắc chắn là nice. Bởi vì sao? Không thể nào mà khách lấy bánh mì xong lại đi ra chỗ kho ma, xong lại quay lung tung fruit lại một nơi, lại rút lại một nơi. Thế rồi là cái decoration thì lại, ví dụ như cái rút với cái hoa quả là rất cần cây xanh, thì lại chẳng có cái gì cả. Cho nên chị nhìn thấy những cái điểm yếu của họ là mình muốn để lại kinh nghiệm trừ Metropole. Đấy là kinh nghiệm mà mình đi đâu mình phải để lại ấn tượng, cũng như là tình yêu cũng vậy thôi à. Phải biết là anh Khánh đánh điểm yếu cái này, mình và đánh đúng vào điểm yếu và mình tấn công vào cái đấy. Và thôi mình chỉ nửa giờ vời thôi, mình bye bye. Thế là nhớ cả đời. Thế ngày xưa có tấn công anh Tây nào khi làm Metropole? Nhiều quá. Rồi đại sứ Ý trẻ măng cứ đi theo suốt mà, nhưng mà mình không được. Đúng rồi, không phải đúng gu của mình. Trong mình rất là Tây mà rất active thôi, nhưng mà cái con tim của mình là Việt Nam. Đúng. Mình rất trung thủy, cho nên bây giờ vẫn thằng Tây nó bảo Madam Hà, I'm waiting you until you divorce. Tell me the way your husband do, I learn from him, để cho mày phải bỏ những cái tất này kia, nhưng mà không được, mình cái này mình biết thì mình không được. Đấy, thế cho nên là kinh nghiệm của chị nếu mà có đi ra nước ngoài thì học, tiếp nhận những cái gì mà mình học để mình mang về, nhưng mình phải để lại ấn tượng, chứ không phải là ngu ngơ. Madam Hà ơi, theo hôm nay ở nhà hàng kia mày đi ở chỗ nào mà tao sang để tao học, tôi học cái leader. Cho nên là sau đó sẽ ngồi lại để nói về những cái mà yếu mạnh và nên thay đổi. Và trước khi đi mình để lại cái đấy. Đấy, mình để lại, có nghĩa là để lại dấu ấn đấy. Tức là mình chỉ đánh 1-2 điểm thôi, xong rồi mình đi, thế là ở lại đi thôi Madam Hà, rồi ở lại. Nhưng mà cũng sang kiểu La như Rosen là không biết là lúc nào mà cái cảm nhận đấy nó tự ăn sâu vào trong mình ấy. Tức là mình thấy là nó cái nghề nghiệp rất là của tự mình nhiên ấy, nó không nghĩ là mà khi mà mình làm mình y như là mình đang ở Metropole chứ không phải là bên cái khách sạn của người ta. Thế thì mình mới làm nhiệt huyết được. Đúng rồi, giống như nhớ lại cái hồi đi học ở trường Pháp ấy nhỉ. Đấy. Học sinh nó trẻ hơn tụi chị rất nhiều, bởi vì tụi chị là nhân viên đi học mà. Tụi nó là đúng sinh viên mà. Chị tầm cho nên là sang trường quý lắm. Thì ông Châu Valley, ông bảo là bà Hà bà không về đâu, bà ở đây bà mở nhà hàng. Thế là từ cái vụ đấy đi thì là ông bắt đầu ông bảo thôi thế này thì phải contact với Metropole để tiếp tục. Đúng rồi. Tức là chị mở đường. Thế cho nên là chị mới bảo Hiền là bây giờ mình phải, trước khi đi mình phải để lại ấn tượng gì. Thì Hiền bảo thôi bây giờ đi ra chợ, đi ra siêu thị mà gọi là thôi các món đơn giản mình để bày trên cái tray này thôi. Thế cuối cùng họ bán được. Thế rồi mình cũng phải lên lớp một lần để mình nói về cho người ta biết là cái khách sạn 5 sao ở Việt Nam như này mình cũng giảng như người ta thôi. Tất nhiên là cái trình độ sư phạm mình không bằng những cái người kia, nhưng mà cái way của mình là đặc biệt hơn. Chị nói với Khánh nghe là đi ra nước ngoài mình phải dùng cái thế mạnh của mình. Thứ nhất là ẩm thực. Người ta rất mê ẩm thực bởi vì nó healthy, nó không bị béo bơ biết. Cái thứ hai là cái Kuzumanh. Đúng không? Em nói nghe thấy từ Kuzumanh service không? Đúng không? Mình đã học rồi đúng không? Nhưng cái Kuzumanh service của những con người Việt Nam như bọn chị nó hoàn toàn different với người châu Âu. Vượt hơn cả kỳ vọng đấy, vượt hơn cả kỳ vọng. Thế này, Kuzumanh, tức là họ Kuzumanh của họ là cứng nhắc, nhưng Kuzumanh trần trọng như thế. Đúng rồi. Đấy, nhưng Kuzumanh Việt Nam là đấy, như Nhung nói đấy, là quấn nem thế này là thế này rất tận tình, như kiểu như là kể cả bọn chị training hot tip thế, mở cửa ra thì như là khách vào nhà em cứ feeling như khách vào nhà em, và khi em mời một bữa dinner thì em cũng chỉ như thế. Tức là truyền cho nhân viên cái đấy, thì đấy là Kuzumanh của Việt Nam. Nó có tình cảm, có cảm xúc. Và giống như khách ở nhà hàng Á, cho nên là nó khác cái Kuzumanh ở nước ngoài là như thế. Cho nên là ra nước ngoài việc đầu tiên, kể cả bây giờ chị cũng muốn truyền lại, chị đi training như thế. Đầu cho tiên các là bạn trẻ làm sao là chứ còn nếu mà em đam mê được cái đấy thì em mới mà nói mang cái món Âu ra thì em thua rồi. Đúng nhưng mình rồi. ẩm thực của mình là healthy, là còn nem, là phở, là các thứ, thế salad, họ nộm hoa chuối các thứ đấy. Và cái thứ hai là Kuzumanh là Vietnamese way thì họ rất là thích, chứ còn em mang những thứ khác thì không được. Đấy là kinh nghiệm cho thấy là như thế. Và khi chị đi đào tạo nhân viên mới thì cũng muốn truyền cho họ. Thì bây giờ mang một cái đi ăn ra
tập này đúng không? Phải eye contact, phải đứng cách bao nhiêu và phải gọi tên người ta khi người ta đến lần thứ hai, và phải nói tên món ăn và nói 2 từ giải thích món ăn. Bọn chị còn cho 4 câu, không nhiều. Đấy, ví dụ như một món ăn này nguồn gốc xuất xứ từ đâu, style cooking là gì, em đã học 10 kiểu cooking rồi, em nếm vị, sốt come với gì, đấy, cái vị nếm service with gì, with vegetable, french fry, 4 cái đấy. Còn ngoài ra em uyển chuyển như nào thì là do mỗi một nhân viên, nhưng mà mình phải dạy như thế. Thế cho nên là nếu mà em hỏi về kinh nghiệm ra nước ngoài thì chị cũng nhắc lại là chỉ 2 cái column đấy thôi. Một là ẩm thực, 2 là Consumanh, nhưng mà Vietnamese way, not French way. French way là hết hơi luôn. Nhưng mà cũng phải cả kiểu như khách người ta đến nhà hàng, người ta cảm thấy được phục vụ, chứ không phải để phục vụ. Đấy, thì cái được phục vụ đấy là như nào? Mỗi lần mà khách ra mà cảm nhận được ấy, là rất nhiều cái khách mà chị cảm thấy chị thành công ở chỗ này, khách luôn kết thúc và hỏi mà đây là nhà hàng của bà. Đấy, họ nghĩ là mình thuê cái nhà hàng này ở trong khách sạn và mình làm, mình là chủ, đấy, mình rất là tận chủ, tâm, đấy, rất tận tâm, không có manager lại đi service từng thứ một, từng ít một cái giải thích, chứ không phải mình service họ một cách gọi là ấy. Mà ngày xưa là Bolio, thì đấy là cái thành công. Em còn nhớ không? Chili steak tartar, rồi là T-bone steak, rồi là banana flambe đốt, các thứ nhiều, sinh nhật sinh nhiếc. Nói chung là cái bây giờ nhớ lại những cái thời đấy phải nói là tuyệt vời. Nhưng mà cái kiểu phục vụ đấy chỉ có ở Metropole thôi. Chỉ có Metropole mà ấn tượng nhất. Hai chị Tùng nãy là mình thấy toàn thấy kể cái điểm mạnh và điểm tốt, nhưng bây giờ mình bóc phốt của hai chị này. Nào, em vẫn nhớ là đố em tìm được phốt đấy. Có đây. Đấy. Ok, please. Em nhớ là ngày xưa chị Nhung đi Pháp với bạn Tuyết của bên nhà buồn, đúng không? Đúng rồi. Mấy hai chị em này hình như đã khóc ở ga tàu điện ngầm. Có đúng không nào? Đúng rồi, vì là hoang mang và lạc lối. Các chị này rất giỏi, rất thông thạo về mọi thứ. Thế mà rồi trải nghiệm đầu tiên đi sang bên ấy, thực ra đấy là bên đấy tại mọi người chưa có kinh nghiệm đi tàu điện ngầm, đúng xong không? lại lạc đoàn, thế là sợ. Chị sang Bỉ nhá, mà cũng đi tàu điện nhầm, nhưng mà may quá chị Dung ấy. Còn nhớ bà Dung không? Có, em nhớ chị Dung đấy. Ok, bà Dung và chồng ra tận với cả con trai ra tận chỗ sân ga của Belgium, mà trời tối ra đón, xong về nhà ở mấy một không, cái đấy là cũng thể hiện sự ngơ ngác ngây thơ thôi. Đấy là em nói thế thôi, tức là chia sẻ mọi người là đi mọi chuyện không phải lúc nào nó cũng suôn sẻ, nhưng mà kết quả cuối cùng là mọi việc rất là tốt, tại vì các chị rất thông minh, rất giỏi, có kinh nghiệm, nhưng đấy rồi có những cái mà mình cũng chẳng ngờ được đâu, đúng không? Nhưng cái quan trọng nhất là mọi người rất tự tin, mọi người làm rất yêu nghề, đam mê tận bây giờ. Nhưng mà cũng phải nói một câu cuối cùng về cái nghề food and beverage. Nếu không có đam mê, không có yêu nghề, không thể phục vụ được. Vì mình không phải phục vụ họ đâu, mình phải yêu cái nghề của mình thì mình mới gọi ví dụ tận như là tâm và chân thành. Vì phục vụ đừng có kiểu cười một cách gọi là cười phải cười thoải mái, cười chân thành, mà kể cả cái chứ cười mà thảo mai khách biết ngay. Cái telephone technique mà bọn chị training cái hot tip nhá, làm database ra làm sao từ khách sạn 1 km để cho marketing như nào. Nhưng cái telephone technique, ví dụ như là người ta vẫn cảm nhận, đã đành rồi, người ta vẫn cảm nhận thì là cười mình đang thật hay cười không, hay là eye contact như nào. Nhưng telephone technique nghề front office là nhiều hơn, kỹ năng nhiều hơn. Cầm điện thoại là gì đây, nó khác hẳn. Thế cho nên lại phải dạy nhân viên về cái, cho nên cái đấy là Consumanh Việt Nam, chỉ có ở Việt Nam thôi. Cho nên mình điểm mạnh của mình là như thế. Có một cái em rất tâm đắc đấy chị nói, đấy là tức là khi mình phục vụ khách, chị call guest by name. Cái này em chia sẻ với bạn Hiền này, cũng nói chuyện là FOM của Mela bây giờ, ngày xưa làm assistant front office manager Metropole, xong nói chuyện với chị Thu phụ trách cửa hàng bánh của Metropole, thì đều mọi người thấy một trong cái rất thích và rất hay, đấy là mọi người nhớ tên khách, gọi khách bằng tên. Mà bọn chị thì cái phim hơi bị siêu. Nhưng mà em biết vì sao không? Bởi vì là mình cũng có cái database. Trong database thì lại có cái sở thích, tên khách, sở thích của khách gì. Người này rõ ràng người này ăn kiêng đồ biển các thứ là nhân viên phải biết hết. Đến lần thứ hai là các em phải biết. Ví dụ có một khách Việt Nam của nhà chị là gì? Có một khách Việt Nam của nhà mình mà ăn bít tết ở bên, phải order bít tết của nhà Pháp.
Nhưng mà phải dùng bát nước mắm của người Việt Nam để ăn bít tết. Đấy là cái mà khi người ta order đấy, mang ra một bát nước mắm ngay thì người ta rất là happy. Đấy là khách quen, khách thân như thế họ mới hiểu như thế. Chứ đi nói chung là khách đến Metropole mà gặp Hà Nhung thì chỉ có wow thôi. Bởi vì đã quá hiểu mà người ta cảm nhận được phục vụ từ đây rồi. Chưa có biết mấy anh chủ tịch các tập đoàn Việt Nam đấy. Khi ăn đấy được 2 madam này phục vụ này suốt ngày, rất thích. Xong rồi các anh còn định lôi cái chị đi hết đấy. Nhưng mà Khánh có biết rằng là cũng phục vụ các ông cũng rất khó lắm, cực kỳ khó. Ví dụ không như dễ tí nào đúng không? Ví dụ như là phục vụ các ông ấy khó gấp mấy lần các ông ví dụ nhá, chị nhớ mãi cái ấn tượng với ông giao thông là gì nhỉ? Ông Tiến, ông Việt, Bộ trưởng Bộ Giao thông mà về sau đấy. Khi người ta vào, khi ông vào, ông bảo tao chỉ order cái Hà thôi, nó biết tao uống rượu gì. Thế xong rồi ông make noise, xong ông răng đánh piano lung tung. Ông hồi đấy là Candor hay mà làm Hà mới thích khi nào ra khỏi cái cửa quay, nhưng mà không được bởi vì khách quen mà người ta cũng là government. Thế là hôm đấy sinh nhật ông ấy thì cái oanh lực lắp ba gọi mình xuống. Thế mà anh Tiến ơi, nhân viên của em có tên, bây giờ đến đi rớt rồi mà khách rồi nhìn lắm. Tại vì cái thái độ hành động. Cuối cùng em biết không, mình xuống bảo là riêng anh Tiến đến đây nhá, trắng miệng, một người đánh guitar ngoài bamboo bar, một mình cái bàn của anh 10 người ra đấy ngồi luôn. Bởi vì anh là VIP mà. Cho nên là cái tâm lý khách hàng, cái tâm lý khách hàng nó lại còn rất nhiều cái tâm lý khách hàng. Ví dụ như là Việt Nam có những người ta thích làm ầm lên để cho tập trung, để make noise. Đấy. Và xong là ta là VIP. Thế là cuối cùng ra anh quá happy vì một mình anh ấy, một khu vực lại một anh đánh guitar ở bamboo bar. Thích chưa? Hai nhân viên đứng phục vụ. Thế cho nên là phục vụ Việt Nam các anh cũng rất khó. Nhưng mà kết cục thì là không quên được. Nhưng mà bật mí cái chỗ là muốn các anh mà mang đoàn đến thì cái technique ấy là không phải lúc ý chú trọng vào anh ấy mà phải chú trọng vào khách của anh ấy. Đó. Thì lúc ý cái người chủ đấy mới là ông này ở đây được chăm sóc đấy thì mới được đấy. Thì lúc ý bao giờ tụi chị cũng dạy nhân viên là phải san đều những cái service, không được tập trung vào cái set nhà mình mà mình đã phục vụ. Đấy thì các anh cảm nhận được cái vấn đề. Em làm với bọn chị là bao nhiêu năm nhỉ Khánh nhỉ? Hơn chục năm đấy. Em có ấn tượng gì với chị không? Rất nhiều ấn tượng. Ghét đúng không? Bây giờ em nói thân với Save là em ghét. Không. Tại vì chị nhớ có một tối chị gọi Save xuống. Chị xuống, chị bye bye rồi chị bảo Save tối nay tao mày uống rượu. Chị nhớ mãi em thân với Save. Rất thân với Save. Chị ngồi trên quầy bar chị bảo ê ngồi đây. Mày nhìn mắt tao đi. Mày ghét tao đúng không? Tại vì nó soi kinh khủng khiếp mà nó cứ đi bla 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 với ông tổng. Mày ghét tao đúng không? Ok, bắt đầu từ mai tao không làm đây nữa. Tao không làm đây nữa. Thế là cho cái oanh viết một cái thư đến nhà kêu là tao chuyển Hà ơi, bây giờ mày làm marketing rất là tốt, sale rất tốt, quan hệ khách hàng tốt. Bây giờ mày chuyển sang phòng không. Chỉ còn thẳng vào mặt với Save, cho nên chắc Khánh thân Save thì Khánh phải ghét chị. Không chẳng có lý do gì để ghét nhở. Đúng không? Sao lại chị tính cái mắc cầu đây nó chẳng đúng thế nào cả. Cái này là hơi bị nếu như em ghét chị thì không bao giờ sau này đi nói chuyện mọi người thì vẫn nói với các bạn ấy rằng là bọn em gọi là Madam Nhung và Mam Hà, mà kể cả các giám đốc đều gọi các chị là Madam, mà với cái từ đấy là mọi người rất đây là áp đặt rồi, áp đặt để cố tình nói ra là Khánh thích chị Hà. Đấy, đảo ngược đấy. Không, gì? Nhưng chị Hà có thể chị quên nhưng em vẫn nhớ một phi vụ. Chết. Không, phi vụ chị này nhé. Chị có nhớ rằng là cái đợt đấy em đi trực duty hoặc là em phụ trách lễ tân, lúc đấy chị phục vụ khách ở nhà Le Bowler. Có một khách đã yêu cầu chị đút đồ ăn đúng không? Đúng có nhớ không? Đại sứ Ý cứ ngồi đến tận lúc về, xong là đến lúc chị đi ra thì lại chặn ô tô. Uống cà phê thôi. Cứ uống cà phê thôi, bảo tao có chồng thì tao cũng uống cà phê thôi. Đấy. Tại vì bắt chị đút đồ ăn. Đấy là kiểu bao giờ phải làm nào từ chối cho nó khéo đấy, không phải đùa đâu. Mày trẻ, mày răng bamboo, mày trẻ. Cứ bảo nói chuyện như thế cho nên là nhưng mà cũng nhiều cám dỗ lắm. Hôm nhưng đấy mà cũng, những cũng cái sợ, đấy là sợ đấy. Mình phải vượt lên trên là chỉ là tình yêu nghề nghiệp thôi. Các chị nó có bản lĩnh. Đúng không?
với tụi chị có quan điểm nhất định rồi, và cũng là không nhiều người cũng có gia đình vẫn cứ thay đổi, thế nhưng mà tụi chị không thay đổi, bởi vì quan điểm của tụi chị là nhất quán và yêu nghề là yêu nghề phục vụ, và yêu những cái sự mà mình được cùng nhau phát triển trong cái bước phát triển cùng của Metropole. Đấy. Nhưng mà thực ra em phải giới thiệu với mọi người một chút, nói nhiều với các chị nhưng không giới thiệu. Hai chị này là quản lý của các nhà hàng của Metropole khác nhau, 7-8 outlet. Đúng rồi. Thì cứ đổi cho nhau đúng không? Tụi chị là nói là đôi bạn cùng tiến, nhưng mà cùng tiến kiểu này song song trên một con đường. Chị ở bên này thì Hà ở bên kia, Hà ở bên này thì chị ở sang bên kia. Đấy, ví dụ đầu tiên là Hà ở Le Beaulieu thì chị ở Le Club. Xong rồi sang Spy xong về Bar Club, Bamboo Bar, xong rồi đi sang Operator Room Service. Thì chị cứ quay ngược lại. Angelina. Quay ngược lại thì chị có biết là lúc đấy chị nói rằng là chị trải qua 12 đời các bạn giám đốc ẩm thực đúng không? Nó có cái hay là nó cũng phải thay đổi. Đúng rồi. Thì các chị thay đổi nó cũng rất hay ở cái đấy đúng không? Không, nhưng mà lúc đầu cũng ngại đấy. Cũng bảo là ta đang làm ngon này thì bắt thay đổi. Nhưng mà sau thay đổi lần đầu tiên ấy thì ngại, nhưng mà bắt đầu từ sau đấy thì cảm thấy là đúng rồi, phải thay đổi. Và các nhân viên nó cũng muốn mình có thay đổi như thế. Ví dụ bà Hà này đang làm ở đây Le Club rồi, bây giờ bà Nhung lên thì lại có một chút nào khác đấy, rồi lại cái team nhóm nó cũng thay đổi, cái kiểu thế nó rất hay. First step đầu tiên chị làm restaurant manager thì chị có một cái kỷ niệm mà lẽ ra Metropole phải gọi tên chị vào trong cái buffet đấy. Bởi vì cái thời đấy nhá là buffet Sunday brunch của ông Didier Cocklu, tự nhiên đến sáng mùa hè nó vắng kinh khủng, mà toàn cái đồ của Pháp, oyster rồi fromage rồi. Thì chị còn nhớ là buổi họp sale marketing hàng tuần vào thứ Tư thì tất cả HOD ngồi này cũng có đợt khó khăn đấy. Có đợt khó khăn về khách, cái sản phẩm ra không có cùng rất là căng thẳng. Họp cái hôm đấy chị còn nhớ họp rất căng thẳng, ông Tổng có hỏi rằng là bây giờ mỗi người ra một cái idea. Thế mà chị ngồi ở tận đây nhưng mà ông còn bao nhiêu người thì ông ấy bảo là thì lại qua bao nhiêu người đã hỏi Madam Hà thế mà ý kiến gì, mà tại vì nhà hàng của chị và ông Didier Cocklu. Thế chị bảo bây giờ thế này bây giờ Didier set up rồi buffet các thứ các kiểu là ông thay đổi rồi. Thì theo tao bây giờ điên một rồ một tí đi. Vắng thế này thì phải làm ầm ĩ cái thành phố này lên đi. Xong nó hỏi mày là bảo điên rồ là như nào. Và bây giờ Hà Nội có cái hỏa lò prison. Thế cho nên theo tao thì điên rồ là làm cái buffet vẫn là cái đấy, nhưng mà cái style là lấy tên là hỏa lò, cái decoration là hỏa lò, tất cả là hỏa lò. Thế là thôi chị có idea thế chị chết rồi. Mày lấy idea, mày mai action plan. Ôi dồi, thế là mình bảo thôi chết rồi. Thế là mày action plan thì mày working cùng với Didier xem action plan nào. Thế là chị phải lên một cái action plan cho cái event của cái Next Sunday Brunch. Và chị thành công quá. Chị quá thành công và nó trở thành một cái Sunday Brunch ở Le Beaulieu. Nhưng chị nghĩ rằng hồi đấy chị bảo Didier lẽ ra phải lấy tên tao với tên mày thành cái tên cái buffet Sunday Brunch. Và khi cái action plan đấy thì em biết nào không? Từ nhân viên phải đi mua 30 cái áo tù, 60 cái xích chó. Trời ơi, chị phải nghĩ ra Didier ơi, bây giờ mày nhặt hết những cái bát đĩa cũ mày đập ra cho tao để mày bày buffet, lá chuối nhiều vào, vẫn cái sản phẩm đấy, vẫn cái giá đấy. Thế và ta sẽ sử dụng database để ta bắt nhân viên là upsell, nhưng mà không được ngồi riêng. Tù thì làm gì có ngồi riêng, 10 người một bàn tròn. Thế là tuần đầu tiên đến ngày thứ 7 chị đã có hơn 25 khách đặt rồi. Đấy, chị đã hoạt động database. Và sau đó thì rất nhiều người Việt Nam, bởi Việt Nam thì quá biết nhà tù rồi. Nhưng Tây thì còn tò mò hơn. Thế là em biết ông lại phải đi làm việc với hội hỏa lò để làm cái shop. Hồi đấy là cái đứa nào làm về, có nhân viên làm về cái quảng cáo ấy, lại phải đi cùng với chị xuống hỏa lò đấy làm cái shop y xì như này. Còn cái bên trái của Le Beaulieu thì làm 3-4 cái người tù ngồi phục bằng shop thôi. Thế xong rồi là postcard về hỏa lò và bán cả quyển sách cho hỏa lò nữa. Thế rồi làm lucky draw. Thế là cuối cùng là em biết không, full. Cái tuần đấy full. Thế là service nó cũng khác nhá. Tức là nhân viên bếp thì nhiều hơn, nhân viên bàn thì khi khách vào thì các em 4 hot tip thì 2 hot tip phải thoát cái áo tù dài đến đây. Và một nhân viên thì xích 2 tay của khách vào và xích 2 chân. Tất nhiên là cái xích chó mua rất dài. Thế đến khi ra buffet em biết không, quá trời luôn, ấn tượng. Soạt
toàn bộ nhà hàng Le Beaulieu là cái tiếng xích chó, nhưng mà đồ ăn thì toàn là nhân viên mang ra cho khách. Khách thích vô cùng, và chị làm cái lucky draw, chị nhớ lucky draw nếu mà trúng thì được một đôi vé vào cái nhà tù Hỏa Lò để tham quan. Đấy, thì cái đấy là cái Sunday brunch là phải lấy tên chị. Chị ơi, qua cái buổi hôm nay em nghĩ là chị mất ý tưởng này mất rồi, nhiều người sẽ copy mất. Đấy, nhưng mà thế là full luôn. Và tuần sau lại cũng để cái decor đấy và cũng cái service đấy, và tuần thứ 3 thì bỏ. Thì nó thành một cái Sunday brunch đến tận mãi mãi về sau này. Đến bây giờ Metropole vẫn rất nổi tiếng và thành công với Sunday brunch. Thì em phải bảo mới là cho tên chị vào. Dạ. Christmas lại họp. Madam Hà mày có ý tưởng gì không? Lại họp. Tại vì cái đấy là manager và cuối cùng bây giờ chị với Nhung lại phải làm một cái tiệc. Chị bảo bây giờ Christmas khách sạn nào cũng Christmas hát singing thế nọ thế kia, mày cho piano giữa ngã tư cho ra, piano bị bắn chéo, bán vé ticket và nói hẳn giờ nhảy giờ ăn, và cái quần hoan cóc thì bảo ông Hà Thanh Hải làm việc với công an để làm cocktail. Và bọn chị hồi đấy mình làm ra ngoài đường cocktail để cái Citizen ô tô cổ này, xích lô này, để co những cái đèn điếc này. Và cái tiệc đấy Stefan với chị quá vất vả, nhưng mà để lại một ấn tượng cho tất cả các ông bà đại sứ. Và quần áo mặc nhé là phải mặc như kiểu thời ngày xưa ấy. Những cái lông các thứ, và bán vé rất đắt. Hồi đấy bán vé rất đắt. Bán vé là đắt nhất. Và cái piano để ở ngã tư kia, đánh piano để cho các ông bà xuống, rất là quý tộc. Đấy, cái năm đấy cái Christmas cũng rất là em vẫn nhớ rất ấn tượng. Em nhớ không? Nhớ chứ. Quá hay cái tiệc đấy. Nói về Metropole cũng rất nhiều rồi. Em muốn chia sẻ một cái giai đoạn mới của chị cũng rất thành công, đấy là chị Nhung chuyển sang làm Hà Nội A. Mà chính hôm nay chị em mình đang ngồi đây chính là La Táp của Hà Nội A, trong một không gian rất là đẹp, rất sang trọng. Và cái sản phẩm của Hà Nội A thì lại cũng rất thích luôn. Chị Nhung, chị có thể chia sẻ một chút, hoặc là chị lại cũng rất thành công sau khi ở Metropole. Chị thì cũng thấy là bản thân không hiểu sao chị thấy rất là may mắn ấy. May mắn là vì sao? Chị sau khi mà năm 2016 thì chị là đúng thời điểm về hưu đến tuổi đấy. Thì đây là cái bàn sơn mài đẹp không? Rất đẹp, rất là đẹp luôn. Cái lacquer sơn mài này nó đã 20 năm rồi nhé. Đấy, cái bàn này nó như thế. Mà đây là nhà hàng La Táp Hà Nội A, là nhà hàng sơn mài duy nhất ở Việt Nam, ở Việt Nam thôi. Mà nó đẹp vô cùng, mái vòm sơn mài, bàn sơn mài và những cái câu chuyện ở trên xung quanh bàn. Đấy, nó kỳ công vô cùng. Thì chị may mắn ở chỗ là cả tuổi thanh xuân của chị thì ở Metropole với tinh hoa ẩm thực. Còn sang tuổi hồi xuân nó lại đầy năng lượng hơn, được nạp thêm năng lượng bởi cái tinh hoa Việt. Đấy, thì chị cũng cảm thấy rất lý thú, bởi vì nhưng mà cũng không ngờ là như là cái nghề nó chọn lại mình thêm một cái tinh hoa nữa ấy. Bởi vì chị cũng không bao giờ chị nghĩ là chị sẽ ở cái vị trí như kiểu sale bán hàng đâu. Vì chị đang food and beverage mà, nó hoàn toàn khác với đi bán hàng. Thế thì sang Hà Nội A cái sản phẩm nó và sản phẩm sơn mài thì lúc đấy đối với chị năm 2016 chị vẫn nghĩ rằng nó chưa vào mắt của người Việt Nam ấy, sẽ rất ấn tượng. Đầu tiên là ôi chết rồi, mình mà nhận cái này rất khó bán. Thế nhưng mà khi nhìn vào cái sản phẩm được các chủ đầu tư nhà chị mời về là Christy Ruti với cả chị Nhung mời ấy, thì anh chị đã nói luôn trong cái thời gian, vì anh chị là khách quen thân của nhà mình mà, nhưng đã mời luôn là sau khi về hưu là tao đã có cái setup và rất phù hợp với cái việc Hà Nội A, và có thể tiếp nhận cái việc đấy không? Thế là đại loại thế thì đã có một lời giới thiệu và một lời mời chào là có một công việc rất là hay. Thế chị mới tham khảo và đi cùng với chủ đầu tư để xem những cái sản phẩm sơn mài, và chị wow, ngạc nhiên. Và sơn mài ở Việt Nam Hà Nội A đẹp quá, tức là nó thu hút mình, nó thu hút mình cái này mà mình phải mạo hiểm để khám phá và để thành công trong một cái kiểu một lĩnh vực mới mà rất hay này. Thế là chị tiếp nhận thôi. Thế nhưng mà Hà Nội A thực sự là một cái sản phẩm handmade tuyệt vời của thị trường Việt Nam, mà ra đời rất đúng lúc khi mà thị trường đã mở rồi, thương trường cũng rất lớn rồi, khách du lịch nhiều rồi, và
cái sản phẩm này sẽ được chào đón rất là tốt. Với những cái cửa hàng như chị đang làm quản lý là ở 38 Hàng Đào, là cái nhà hàng nó lại là nhà di sản cơ. Nó được rất được ủng hộ giữa hai cái cùng là di sản mà truyền thống. Và cho nên Hà Nội A là một cái nơi mà chị tự hào là được tiếp nhận mà quản lý và bán hàng cũng rất là thành công cho tới thời điểm này. Thì để giới thiệu những cái sơn mài cao cấp và cho những khách nước ngoài cũng như các công ty làm quà tặng và rất là đẹp và được đánh giá rất cao. Và... Chị ơi, vẫn còn thiếu một cái sản phẩm của A nó không những nó đẹp, chất lượng cao mà nó rất hay một cái đấy là nó có cái văn hóa ở trong đấy, có câu chuyện ở trong đấy. Mỗi sản phẩm là một nó câu rất chuyện. Có ý nghĩa và khi mà chị làm quà tặng cao cấp cho các mỗi bộ sản chính phẩm khách hoặc là của chính phủ hoặc là của các mọi người tặng cho người nước ngoài rất thích, và người Việt Nam mình cũng rất thích luôn. Thế nhưng Nhung làm cái đấy thì Nhung chưa tặng Hà một cái gì cả. phải lên Hà đấy, từ hồi nói với nhau đấy, nói với Khánh nhá. Hai chị sau về hưu không hề gặp nhau nhiều, mỗi người đi một hướng khác nhau, cho nên lại bận rộn. Cảm ơn em mấy buổi hôm nay. Đúng rồi, chị cảm ơn ngay từ đầu rồi, mà chị gặp được Hà nữa. Mà Khánh thấy không, chị gợi ý mà câu chuyện hai chị em mà cùng làm cùng câu chuyện với mấy Khánh để nó sẽ rất rôm rả và nó rất hay ho và nó rất là tuyệt vời ở chỗ là cùng nhớ ra nhưng mà cùng đi theo một cái chiều hướng rất là năng động ấy, không dừng lại. Có nghĩa là tuổi của các chị là làm việc và không dừng lại, và cảm thấy nếu không được làm việc là cảm thấy nó sẽ là không đúng rồi. Nhưng chị có biết không, ông chủ bà chủ của Hà Nội A này rất tinh mắt, đã chọn ra được chọn chị Thu đến anh Christian Doruti này, Nhung này, anh Đại Tử, ba người đều vừa rất thông minh này, đều rất dễ thương này, mà cũng là khách hàng ruột của Metropole. Thực ra đấy thì... chị lại nói lại em, tại sao các anh chị lại chọn chị? Không bởi phải vì là các chị Thu cũng thế thôi, các anh chị rất là cảm thấy là Metropole là cái nơi điểm để mọi người phát triển tốt, mà mọi người có cái điểm mà để cùng gìn giữ được cái thứ nhất là phải biết service đã, phải biết thái độ ứng xử với khách đã, rồi mới đến bán hàng. Vì bên này châm ngôn bên này là bán hàng với sự tử tế, và cái đấy là tụi chị học thêm được nhiều điều, là từ sự tử tế thì cái sản phẩm của mình mới được đánh giá cao hơn nữa về cái nguồn gốc sản phẩm, và được ra thương trường đã sẽ được Hà Nội A không những là cho người Việt Nam mà cho người nước ngoài. Đấy. Chị bà ơi, sau khi chị về hưu này, xong lại chị rẽ sang một cái khác là chị đi làm training đào tạo. Vẫn trẻ đấy. Chị thấy có thú vị không? Và chị... Quá thú vị. Bởi vì này, thực ra Nhung thì là đi theo cái nghề đấy, nhưng chị thì chị nghĩ là không phải là may mắn, mà cái nhất là chị thừa hưởng ông bố đẻ là hiệu trưởng 50 năm, thì cái nghề sư phạm chị không được học. Mà bây giờ chị trở thành một cái trainer, người trainer rất có là tuyệt vời, cho nên là có gen. Đấy là điều đầu tiên chị phải cảm ơn ông bố, mặc dù ông đã khuất rồi nhưng mà chị cũng thừa hưởng cái gen đấy là một. Cái thứ hai là chị cảm giác như là mình nhiều, vì kíp trong người nhiều quá, bây giờ được nói mình kíp trong người quá không chịu nổi, và chị không thích ở một chỗ, tính chị là phải đi mà rất là ra biển, cho nên là chị phù hợp với công việc hiện nay là training với bên nào. Và nhiều thì là ở bên Vin, mà toàn bộ là dãy miền Trung, Phú Quốc, từ Phú Quốc 1, Phú Quốc 5 rồi Đà Nẵng, Nha Trang, du lịch Né, vẫn theo nghề du lịch. Thích giao lưu, thích khám phá. Chứ ở Hà Nội mãi thì cũng với cả mình được truyền kinh nghiệm. Thế là hay quá gì nhỉ? Đấy. Thì với cái khả năng kinh nghiệm của mình muốn truyền lại cho các lớp trẻ, và mình lại được giao lưu với những người bạn mới. Có rất nhiều nơi là ví dụ như Phú Quốc bây giờ mà cứ vào hỏi mà Hà thì ai cũng biết Thế rồi chị cũng đi thẩm định cho bên Vin 6 tỉnh. Cũng qua thẩm định cho người nước ngoài để cho GM người ta ký hợp đồng tiếp. Đấy. Nhưng mà thấy là cuối cùng mà để thấy rằng nếu thành công được cái việc gì, bắt buộc con người ta mỗi người phải có sự đam mê và sự chân thành trong đó. Có nghĩa là cống hiến là phải hết mình, chứ không nửa vời được. Thế mới cả tính chị đã làm là phải đi đâu cũng phải để lại ấn tượng. Tình yêu cũng phải để lại ấn tượng. Đúng rồi. Cho nên chị đi training ở đâu là đi về là chủ, mà ấn tượng là không phải ấn tượng chủ nhé, ấn tượng từ những người học viên của chị. Không thể nào quên được cái cách đào tạo rất là easy, clear, và họ theo rất là dễ. Có thể là do mình cũng học được nhiều từ những người trainer của. Đúng rồi, rồi là thực tế chị hơn những người trainer khác là
học ở trường nước ngoài này, thực tế gần 20 năm làm manager, học ở bà Massachusetts, rồi là ông bố nữa. Thế là nó kết hợp thành bây giờ chị sư phạm rất là đứng trên lớp, nghĩa là vừa jogging mà giảng vẫn rất là dễ hiểu. Khi đi vào thực tế để lại kết quả, ví dụ như bên Vingroup là người ta cũng rất là happy với mình. Em nghĩ là cuộc sống của các chị nó rất là thú vị. Đúng. Và tại vì nó thú vị nữa là bởi các chị truyền lửa cho mọi người, các chị truyền các kinh nghiệm và nó có ích. Em cảm ơn hai chị rất nhiều đã dành thời gian hôm nay đến chia sẻ, nói chuyện, lắng nghe những câu chuyện đầy cảm hứng, những chia sẻ chân thành và những lời khuyên hữu ích. Hy vọng rằng các bạn sẽ tìm cho mình một bài học quý giá trong hành trình chinh phục ước mơ làm trong ngành khách sạn đầy thú vị và đầy hấp dẫn này. Cảm ơn hai vị khách, chị Bảo Hà và chị Nhung. Các bạn đừng quên hãy tiếp tục theo dõi Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam để khám phá nhiều câu chuyện thú vị khác. Xin cảm ơn. Cảm ơn các chị ạ. Chào Khánh nhé.